Chào mừng mọi người quay trở lại kênh Handmade của nhà Buka Snow. Dành cho các bạn lần đầu tiên đến với kênh này thì kênh của mình là kênh hỗ trợ và hướng dẫn cho các bạn từ những mũi móc cơ bản đầu tiên cho đến khi các bạn có thể hoàn thành một mẫu móc khóa hoặc là mẫu trang trí xinh xinh để tặng cho người thân bạn bè. Các bạn hãy ủng hộ kênh của mình bằng cách đăng ký kênh, để lại cho mình một lượt like. Ngoài ra các bạn có những cái yêu cầu về những cái mẫu móc khóa hay mẫu trang trí nào đó thì các bạn cứ comment cho mình ha. Mình sẽ hướng dẫn và hỗ trợ cho các bạn. Series là những lá cờ tổ quốc thì mình lại hướng dẫn cho các bạn một cái mẫu mới. Lần này mình không hướng dẫn các bạn làm móc khóa nữa, thì chúng ta sẽ làm cái mẫu này là cài nút áo. Mẫu này sẽ có cái phần lỗ này để cho các bạn cài vào nút áo ha. Trông cũng rất là xinh xắn nè. Mình thì vẫn sử dụng tiếp tục hai màu. Đầu tiên là màu đỏ với mã số là số 10 của len Milk Cotton 125g ha. Còn cái màu vàng này là có mã số là 20, cũng của len Milk Cotton 125g luôn. Ở bên dưới video thì mình có để link sản phẩm cũng như là link mua nguyên liệu, thì các bạn cần mua nguyên liệu thì các bạn cứ bấm vào đường link ở dưới ha. Và về phần kim móc thì chúng ta vẫn sử dụng kim có kích thước là 2.5mm ha. Rồi thì những cái kèm theo thì có là kéo cắt len nè, kim khâu len nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện cái mẫu cài nút này ha. Rồi trước hết chúng ta sẽ móc phần nền đỏ trước. Và khi móc chúng ta sẽ tạo một cái lỗ ở đây. Đây, về mặt sau mình sẽ cho mọi người thấy đây. Mình sẽ tạo một lỗ như thế này và móc một mảnh vuông màu đỏ trước. Rồi mình mới móc cái ngôi sao vàng này ha. Sau đó là mình sẽ dán chúng lên nhau. Rồi bây giờ mình bắt đầu móc ha. Rồi hàng đầu tiên mình sẽ tạo mũi đầu tiên ha. Và mình sẽ móc 15 mũi bính. Đây, mình tạo mũi đầu tiên. Rồi mình sẽ móc 15 mũi bính. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 và 15. Mình sẽ bắt đầu móc ở chân thứ 3. Mình sẽ móc mũi nửa kép. Và bây giờ mình lấy len và móc vào chân thứ 3 này mũi nửa kép. Tiếp tục ha. Mũi nửa kép thứ 2. Ở mỗi chân mình sẽ móc một mũi nửa kép như vậy cho đến hết hàng này. Mình sẽ có là 13 mũi nửa kép sau khi kết thúc hàng thứ nhất. Rồi mình kết thúc hàng thứ. Rồi mình lên hàng thứ 2. Mình sẽ lên 1 2 bính. Rồi mình quay sản phẩm lại ha. Mình sẽ móc vào chân đầu tiên này là một mũi nửa kép. Tiếp tục ở chân tiếp theo mình cũng móc một mũi nửa kép nữa. Mình cũng lặp lại giống như hàng đầu tiên này, mình sẽ móc toàn bộ là mũi nửa kép hết.
ở hàng thứ ba này mình sẽ bắt đầu tạo cái lỗ để mà lúc mà mình cài nút đó nè, đây cái lỗ này ha. Bây giờ mình sẽ móc như sau. Mình đầu tiên sẽ lên 2 bính ha, quay lại, rồi mình sẽ móc vào chân đầu tiên 1 mũi nửa kép, và tiếp tục mình sẽ móc tiếp 5 mũi nửa kép nữa. 2 3 4 5 và 6, thì tổng cộng là mình sẽ có 6 mũi nửa kép ở đây. Tiếp tục là mình sẽ lên 1 bính nè, rồi mình sẽ bỏ một chân ở dưới này, mình không móc ha, mình sẽ móc qua chân kế bên và mình móc mũi nửa kép. Đó, 1 mũi nửa kép. Thì ở đây mình sẽ còn 1 2 3 4 5, mình còn 5 chân, là mình sẽ tiếp tục móc các mũi nửa kép cho đến hết hàng. Rồi mình kết thúc hàng số 3. Lên hàng số 4 mình cũng lên 2 bính trước, rồi mình quay lại, mình sẽ móc toàn bộ là mũi nửa kép. Đây, mũi nửa kép đầu tiên, và mình cứ móc như bình thường thôi. Đó. Rồi tới cái điểm mà mình lên 1 bính nè, và mình sẽ móc vào cái bính đó là 1 mũi nửa kép. Rồi mình lại tiếp tục móc 6 mũi nửa kép còn lại để kết thúc hàng số 4 này. Rồi từ hàng số 5 và hàng số 6 thì mọi người sẽ móc toàn bộ là mũi nửa kép ha. Và khi kết thúc hàng số 6 là mình đã hoàn thành cái phần nền của lá cờ rồi, mình sẽ cắt len ha. Rồi mọi người cứ móc tiếp đi ha. Rồi chúng ta móc đến những cái mũi cuối cùng của hàng số 6. Rồi mình móc đến hàng cuối cùng rồi đây. Rồi mình sẽ cắt len nè. Rồi mình sẽ bắt đầu khâu dấu chỉ ha. Đây, mình lấy kim và mình gõ vào. Rồi, mình sẽ giấu chỉ vào trong các mũi móc này. Đây mình sẽ luồn luồn nó theo cái đường chân của mũi móc ấy. Rồi, bên đây cũng vậy. Rồi mình đã giấu xong rồi, mình cắt mấy cái đoạn này đi. Rồi như vậy là rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc bằng ngôi sao. Mình dùng màu vàng đậm nè ha. Rồi đầu tiên thì mình sẽ tạo nút thắt đầu tiên nè. Rồi mình sẽ móc lên là 10 mũi bính. 5, 6, 7, 8, 9 và 10. Rồi 10 mũi bính mình sẽ quay lại ở cái mũi bính đầu tiên này. Mình sẽ móc vào đây một mũi dời để nối nó lại. Đây, mình móc một mũi dời ha. Xong mình sẽ lên một bính. Rồi mình sẽ bắt đầu móc vào đây chân đầu tiên luôn ha, chân mũi dời đó. Mình móc vào đây một mũi đơn. Ở chân thứ hai mình sẽ móc một mũi tăng, là 2 mũi đơn chung chân. Rồi mình sẽ lặp lại cách móc này ha, một mũi đơn nè,
Chân tiếp theo 2 mũi đơn chung chân, và mình sẽ lặp lại tiếp cho đến hết cái vòng này. Thì khi mà mình móc hết cái vòng này mình sẽ được là 15 mũi đơn. Rồi mình móc hết đây nè. Thì đến đây mình sẽ móc mũi dời vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng. Đó. Rồi mình sẽ bắt đầu móc cái cánh ngôi sao ha. Giờ mình lên một bính trước nè. Rồi ở chân mũi dời này mình móc vào đây. Đầu tiên sẽ là một mũi đơn. Tiếp tục ở cái chân đó luôn mình sẽ móc một mũi nữa kép. Rồi mình sẽ móc thêm một mũi kép nữa. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ hạ, nó tạo thành được một cái đỉnh này nè, và mình sẽ hạ nó xuống và mình sẽ cùng đồng thời móc vào chân đó luôn đó. Một mũi nữa kép. Rồi tiếp tục một mũi đơn vào đó luôn. Rồi mình sẽ bước qua chân tiếp theo, mình sẽ móc một mũi dời. Rồi qua chân tiếp theo nữa, một mũi dời nữa. Đó, là mình đã tạo được một cánh của ngôi sao rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ qua chân kế bên và mình móc một mũi đơn. Đó, mình sẽ lặp lại cái cách móc của cái cánh này ha. Mình sẽ một mũi đơn rồi nè. Thì tiếp theo là mũi nữa kép. Rồi tiếp tục một mũi kép. Rồi mình sẽ hạ đỉnh xuống, mình sẽ móc mũi nữa kép. Rồi mũi đơn. Rồi qua chân kế bên móc một mũi dời. Rồi chân kế bên mũi dời tiếp theo. Là được 2 cánh rồi ha. Mình sẽ móc tiếp 3 cánh còn lại để hoàn thành ngôi sao này ha. Đó, lặp lại cách móc đó thôi. Mũi đơn, nửa kép, sau đó là kép. Rồi hạ đỉnh xuống, mũi nửa kép, mũi đơn. Rồi qua chân kế bên một mũi dời và mũi dời thứ hai. Rồi mình sẽ đến đây rồi. Mình sẽ thay vì mà mình dời để kết cái hàng này ha, mình sẽ không dời mà mình cắt len luôn. Mình kéo len ra mình cắt luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng kim để mà luồn cái phần len này xuống dưới. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần ngôi sao. Rồi bây giờ mình sẽ dán phần ngôi sao vào trong cái nền lá cờ này. Thì mình ướm thử nó sẽ như thế này ha. Đó. Thì bây giờ mình ướm rồi xong rồi mình sẽ bắn keo vào. Rồi sau khi mình làm xong rồi mình sẽ cài thử lên áo xem thế nào ha. Rồi, mình có áo sơ mi màu trắng đây. Mình sẽ cài vào.
vừa in luôn. Vừa in luôn nè mọi người. Rồi mình sửa lại xem. Ôi trông thật là xinh xắn nè, rất là nhanh chóng để có được một cái cài áo như thế này ha. Rồi mọi người cùng làm cùng mình nha, và chúc mọi người làm thành công ha. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Bye bye.